Hello everyone, welcome back to IELTS Perfect. This is video number 6 already, and we are still on our way to discover the skill of reading in this test. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học IELTS Perfect, và hôm nay chúng ta đến với video thứ 6. Chúng ta vẫn đang tiếp tục trong hành trình dai dẳng của mình để khám phá cũng như là để làm chủ được kỹ năng reading đối với bài thi IELTS. Về nội dung thì trong video này chúng ta sẽ đề cập đến kỹ năng đó là summary completion, tức là bạn điền khuyết vào một cái bài tóm tắt, và nội dung của bài đọc liên quan đến communication in business, việc giao tiếp ở trong quá trình kinh doanh, trong môi trường kinh doanh, trong môi trường làm việc. Alright. Now take a look at these pictures. What are these all about? Theo các bạn thì những bức hình này nói về vấn đề gì? Well, meetings are very important, certainly. And during a meeting, it's very important that we have good communication skill in order to make the meeting effective. Nội dung của bài đọc chúng ta hôm nay liên quan đến vấn đề là communication in business, và cụ thể là đối với meeting. Trong các cuộc họp thì giao tiếp là cực kỳ quan trọng, đúng không? Và người ta đưa ra cho bạn một vài những lời khuyên làm sao để có cái meeting nó hiệu quả nhất. Alright. So first, before we start, always take a look at the vocabulary. Luôn luôn phần từ vựng quan trọng trước khi chúng ta bước vào bài đọc. Chúng ta có vài từ như sau. Từ số 1, minimum. Minimum có nghĩa là một con số tối thiểu, smallest number, minimum. Ok. Từ số 2, agenda. Agenda. Từ agenda thì nó có nghĩa là một cái lịch trình làm việc, một cái thời gian biểu làm việc. Ví dụ, chúng ta bước vào cuộc họp ngày hôm nay, các bạn cần một cái agenda, tức là một cái lịch làm việc của buổi họp này. 8 giờ bắt đầu, 9 giờ kết thúc, là như vậy. 8 giờ rưỡi thì như thế nào đó. Ok, agenda. Từ tiếp theo là từ số 3, time control, tức là việc quản lý thời gian. Time control. Từ số 4, achieve, đạt được việc gì đó. Ví dụ, at the end of the meeting, what did you achieve? Vào cuối cuộc họp thì bạn đạt được cái gì? Bạn có thỏa thuận được cái gì không? Hay là chả đi tới đâu cả. Từ số 5, interpersonal skill. Interpersonal, inter tức là liên quan giữa những cái yếu tố khác nhau. Personal là con người, và skill là kỹ năng. Vậy thì nói tóm lại, interpersonal skill nó giống như là kỹ năng giao tiếp vậy. Kỹ năng làm việc với những người khác, interpersonal. Right. Từ số 6, limited. Tính từ limited có nghĩa là có giới hạn. Just a small number. 5, no more. 10, no more. Alright, limited. Motivate, động từ số 7, có nghĩa là tạo cảm hứng cho, tạo động lực cho ai đó. Motivate. What motivates you to study English? Điều gì tạo động lực cho bạn học tiếng Anh? Me. I motivate you. Thầy giáo đẹp trai, right? I know that. What motivates me to work? Money, of course. Okay. Từ số 8, dispute. Dispute có nghĩa là những bất đồng xảy ra trong quá trình các bạn giao tiếp chẳng hạn, thì có những dispute. Và từ cuối cùng là conflict. Conflict có nghĩa là những xung đột, thì nó nghiêm trọng hơn dispute một chút. Dispute, bất đồng, và conflict là xung đột. Now let's pronounce the words together. Bây giờ chúng ta hãy phát âm lại những từ này trước khi mình đi vô. Từ số 1, minimum. Minimum. Từ số 2, agenda. Các bạn lưu ý cái âm G này, cái chữ G này, nhưng mình phát âm là G. Agenda. Agenda. Từ số 3, time control. Time control. Từ số 4, achieve. Achieve. Từ số 5, interpersonal skill. Interpersonal skill. Số 6, limited. Limited. Số 7, motivate. Motivate. Số 8, dispute. Dispute. And finally, conflict. Conflict. Nhớ bắt đầu này các bạn. Conflict. Now we are
ready to explore the reading text? Bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để tìm hiểu bài đọc của mình. Nội dung bài đọc của chúng ta hôm nay thì nó không dài lắm. Các bạn sẽ có 2 đoạn văn và tương ứng với mỗi đoạn văn là một cái đoạn summary nho nhỏ. Đây là đoạn văn đầu tiên và đây là phần summary của đoạn văn này. Tại vì tôi dùng chữ nó hơi to cho nên là các bạn cảm giác như là 2 đoạn gốc cũng như là summary nó dài bằng nhau, nhưng mà thực chất không phải đâu nhá. Tại chữ nó to thôi. Ok, don't worry. Rồi bây giờ chúng ta hãy làm quen với đoạn văn đầu tiên và đoạn summary đầu tiên. Đầu tiên thì các bạn hãy đọc cái phần summary trước. Chúng ta đọc phần tóm tắt này. Phần tóm tắt nói như sau. There should be a small number of something at meetings and there needs to be a what for any meeting which will include a clear agenda. Tức là bạn phải có một con số nhỏ cái gì đó tại những buổi họp và cần có một cái gì đó ở trong cái này là có một cái agenda, tức là có cái lịch trình họp cụ thể. Rồi, 1 phút cho các bạn bắt đầu. 1 minute for you to find the answer. Now, we are ready to find the correct answer to this. If we read the reading text carefully, you will see that we have certain information like this. Chúng ta có vài thông tin như sau trong bài đọc. Okay. Người ta nói rằng it's important for managers to plan for meetings, tức là phải lên kế hoạch cho kỹ. Và trong quá trình họp thì should not invite too many participants to keep numbers to minimum. Không nên mời quá nhiều người mà nên giữ cái con số ở mức tối thiểu thôi. Keep numbers to minimum. And they should have a clear agenda. Alright. Như vậy thì các bạn thấy rằng đối với câu chấm đầu tiên chắc chắn bạn sẽ điền từ participants, tức là số lượng người tham dự cuộc họp ít thôi để nó hiệu quả. Tuy nhiên cái từ số 2 thì theo bạn điền từ nào? Cái gì ở trong đó có cái agenda? Đáp án chính là plan, kế hoạch. Một vấn đề chúng ta cần lưu ý khi các bạn làm summary đó là cái từ loại của từ có thể thay đổi. Trong cái bài đọc thì người ta dùng động từ plan as a verb. Tuy nhiên vô tình cái động từ plan này nó cũng là danh từ. Plan, động từ và danh từ là cùng một chữ. Do đó khi chúng ta điền xuống dưới, có thể các bạn nghĩ rằng ủa, plan này là động từ mà làm sao điền vào đây được? Nhưng mà thực chất là bạn có thể. Tại vì cái từ nó vẫn cùng một dạng, nó chỉ khác loại từ thôi. Okay. Do đó chúng ta vẫn điền plan vào đây. Như vậy thứ nhất là participants and number 2 will be the plan for a meeting. Trong kế hoạch này thì nó sẽ có một cái agenda. Rồi chúng ta đến với câu tiếp theo. Vẫn là đoạn này, nhưng mà đây là phần tóm tắt tiếp theo. Ok. Now here we go. Chúng ta sẽ đọc phần tóm tắt trước. During the meeting, there needs to be good cái gì đó management and clarity about what the meeting should hopefully. Tức là trong quá trình họp thì bạn phải có cái gì tốt này và phải có một sự rõ ràng về cái việc mà cái cuộc họp đó hy vọng là có thể chấm. Alright, 1 minute for us to find the answer. Start. Now, let's find the answer. Vẫn là đoạn đó đúng không? Và tất nhiên là 2 câu này nó sẽ nằm ở phía sau rồi. Cái phần đầu chúng ta làm qua rồi, chúng ta chỉ tập trung vào phần đuôi thôi. Và thông tin của bạn như sau. Okay, you see that they should exercise tight time control to prevent the meeting dragging on. Thứ nhất là bạn phải quản lý thời gian cho chặt, tight, để hạn chế cái việc mà cái meeting nó cứ kéo dài ra thêm và chẳng bao giờ chấm dứt. Thứ hai là gì các bạn? They have a clear idea, tức là phải rõ ràng trong đầu what they want it to achieve. Người ta đi họp để làm gì? Họp muốn đạt được vấn đề gì? Như vậy thì chúng ta sẽ điền vô trống như thế nào? Câu số 3 là time management. Time management, time control đồng nghĩa với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi cuối cùng đối với đoạn văn vừa rồi, nằm trong phần summary của nó luôn. Và câu này nói như sau. At the end, there should be a summary and agreement about action. Tức là bây giờ nãy giờ mình nói là chuẩn bị cuộc họp này, có cái agenda kỹ này, rồi trong khi đi họp thì phải time control này, rồi cuộc họp đạt được cái gì này. Vậy thì bây giờ đến cuối cuộc họp thì như thế nào? 1 minute for you to find the answer.
Now we are ready to check it out. Chúng ta chỉ còn một cái phần cuối cùng của đoạn này thôi đúng không các bạn? Hai phần trên mình đã làm qua rồi, bây giờ cực kỳ đơn giản. At the end there should be a summary and agreement. Và nếu các bạn đọc thì trong bài thông tin của chúng ta như sau: summarize what has been agreed and what needs to happen in the future. Tức là tóm tắt lại những cái gì mà người ta đã đồng ý với nhau và trong tương lai chuyện gì sẽ xảy ra tiếp. Vậy thì đáp án của chúng ta sẽ là future action. Alright, summary và agreement about future action, những cái hoạt động tiếp theo ở trong tương lai. Now let's go to the next reading paragraph. Bây giờ chúng ta hãy đến đoạn tiếp theo trong bài học của chúng ta. Đây là đoạn văn tiếp theo, cũng tương đối dài. Và đây là đoạn summary của nó. Ok, bây giờ chúng ta hãy đi vào từng câu một và giải quyết. Chúng ta đến với hai câu summary đầu tiên là câu hỏi số 6 và số 7. Hai câu này nói như sau: working with other people is not always easy. Phải, but it is for the role of managers that they have interpersonal skills that are. Làm việc với người khác thì không đơn giản. Tuy nhiên, ở cấp độ quản lý thì như thế nào đó, và họ phải có những cái kỹ năng giao tiếp mà như thế nào đó. Ok, 1 minute to find the answer. Start now. Now let's check the answer. In the reading text, this is the information that you need. Interpersonal skills, người ta nói là necessary if a manager wants to work successfully đó. Như vậy thì cái kỹ năng này quan trọng và nó necessary đối với lại manager. Và cái câu tiếp theo quan trọng là managers with effective interpersonal skills can motivate others. Tức là quản lý mà có cái skill đó mà nó effective á, thì họ có thể motivate người khác. Và như vậy thì đáp án của các bạn đối với hai câu này là sao? Câu số 6 chúng ta sẽ điền từ necessary, right? Nó cần thiết đối với vai trò người quản lý. Và câu số 7 chính là từ effective. Alright, must be necessary for them, nhưng mà không phải có là được. Có rồi còn phải effective nữa, còn phải hiệu quả nữa. Bây giờ chúng ta hãy tiếp tục đối với những câu hỏi còn lại liên quan đến đoạn văn vừa rồi. Bây giờ hai câu tóm tắt này nói như sau: there may need encouragement and help with and solving problems between colleagues. Như vậy thì there ở đây là ai và cái gì của họ, của chúng nó thì cần encouragement và giúp đỡ đối với việc gì đó. Ok, 1 minute starts. Now let's check the answer. Chúng ta cùng xem câu trả lời. Bây giờ câu trả lời đối với hai câu này thì cực kỳ đơn giản thôi. Các bạn cùng xem thông tin của mình như sau. Người ta nói rằng the manager này can motivate others and coordinate the work of the employees. Tức là họ có thể khích lệ và truyền cảm hứng cho nhân viên của mình. Ngoài ra họ còn một công việc khác, đó là preventing conflict và solving dispute, tức là giải quyết những cái bất đồng và hạn chế những cái xung đột. Vậy thì đáp án của mình đối với hai câu này là gì? Từ số 8 chính là employees, their employees need encouragement. Và từ số 9 chính là preventing, right? Preventing and solving problems between colleagues. Những xung đột thì tức là những problem giữa những cái nhân viên với nhau. Now in this video, I have been talking to you about skill related to the IELTS reading. The skill was summary completion. Now in this video, we have been talking about summary completion for the IELTS. Trong video vừa rồi thì chúng ta đã bàn về kỹ năng đó là hoàn thành một cái bài tóm tắt đối với một bài đọc trong IELTS. Khi các bạn đọc một bài tóm tắt thì nguyên tắc cơ bản là các bạn cần xem coi cái khúc đó nó tương ứng với lại phần nào trong bài đọc của mình. Và chúng ta cứ đi theo thứ tự từ trên xuống dưới, tìm keyword và điền vào ổ trống. Ok. Thank you very much. Remember to do all of the exercises that follow, and I will see you in the next video.